Đừng đi, ghét. Đây chính là hoàng thượng. Trời đất ơi, may mà ta đã bị đày vào lãnh cung từ sớm. Cái kính viễn vọng tự chế này cũng nhìn rõ đấy chứ. Thẩm Tinh Giao nhất định sẽ bán được giá hơi. Xuyên không đến đây cũng đã được nửa năm rồi. Tiền để rời cung cũng tích góp được kha khá rồi. Đã đến lúc lên kế hoạch rồi. Uống một ngụm. Cô đang nhìn gì vậy? Hoàng thượng đang động phòng hoa trúc. Ta hỏi cô đang nhìn cái gì? Tô Lâm Phong, hoàng đế. Nhỏ tiếng thôi. Nếu để hoàng thượng biết được, cả hai chúng ta đều kêu đời hoàng thượng. Đã biết là hoàng thượng mà còn dám nhìn trộm, chán sống rồi sao? Huynh bây giờ cũng đã nhìn rồi. Cùng lắm thì huynh và ta cùng chịu tội. Cái gì đây? Sao vậy mà cũng nhìn rõ được? Ta nói cho huynh biết, phương diện đó của hoàng thượng không được. Sao cô biết? Ta đã xem rồi. Không được. Tiểu thị vệ, ta có tranh xuân cung bản giới hạn. Tuyệt đối hay hơn xem trực tiếp. Chỉ cần 10 lượng bạc. Thế nào? Đáng giá chứ? Gan to thật. Thứ này mà cũng dám mang vào nội viện hoàng gia. Xem ta có chém cô không? Nhỏ tiếng thôi. Giả vờ nữa đi. Nhìn huynh có vẻ nghèo. Tặng không cho huynh đấy. Ta muốn cái đó. Huynh thật biết cách moi tiền. Cái này phải 100 lượng. Ít nhất cũng phải bù thêm tiền chênh lệch chứ. Ta không mang theo bạc. Không mang bạc. Huynh sờ nãy giờ là trêu ta đấy sao? Cái này được đấy. Có thể đáng giá 50 lượng. Vậy thì tặng cho huynh luôn. Bổn cô nương hôm nay tâm trạng tốt. Mời huynh ăn bánh su kem. Bánh su kem. Ăn từ từ thôi. Đừng lãng phí. Sao lại bị sặc thế? Uống ngụm nước có ga. Huynh uống từ từ thôi. Cái này uống nhiều dễ bị nước cụt. Tiểu thị vệ, hôm nay cũng muộn rồi. Ta phải về trước đây. Đúng rồi, nếu huynh muốn uống nước có ga thì nhớ đến tìm ta nhé. Cả Trung Triều Quốc chỉ có ta mới làm ra được. Tạm biệt. Dạ Lan, ám vệ. Hoàng thượng, đuổi theo, điều tra thân phận của cô ta. Đợi lô nước ngọt này bán hết, kho bạc nhỏ của ta lại có thể thêm một khoản nữa. Nương nương nhà ta coi trọng ngươi. Tử Yên, thị nữ Tần quý nhân mới lấy đầu của ngươi. Đừng có không biết điều. Dừng tay. Ngươi muốn làm gì? Nương nương, họ muốn cướp Đoan Nghiễn Tiên Hoàng ban cho người. Cẩm Sắt, thị nữ Thẩm Tinh Giao. Một phi tần ở lãnh cung cũng dám tự xưng nương nương. Ta nói cho ngươi biết, chủ tử nhà ta là Tần quý nhân do thánh thượng sắc phong. Mau giao nghiên mực ra đây, nếu không cho ngươi đẹp mặt. Con nhỏ điên này ở đâu ra vậy? Dám đến chỗ ta cắn bậy, còn thật sự cho mình là nương nương. Một phi tần bị bỏ rơi, đêm thành thân đã bị nhốt vào lãnh cung, còn chưa từng gặp mặt hoàng thượng. Nếu ta là ngươi thì sẽ khấu đầu đến mất mạng, cho đỡ phải mất mặt ở đây. Một cung nữ cũng dám vô lễ với bổn cung, thật không ra thể thống gì. Xem ra là thiếu dạy dỗ. Ta chính là cung nữ theo hầu Tần quý nhân, ngươi dám đánh ta? Bổn cung dù sao cũng là chủ tử của ngươi. Cẩm Sắt, vừa rồi cô ta đánh ngươi thế nào thì cứ đánh trả lại y như vậy. Nương nương, cô ta là người của Tần quý nhân. Nếu đắc tội với Tần quý nhân, coi như người tự biết mình. Tần quý nhân nhà ta
là trưởng nữ được sủng ái nhất của Tần Quốc Đống, Trấn Quốc đại tướng quân nhất phẩm. Nếu ngươi dám thì sao? Ta đâu có sống với tướng quân nhà các ngươi. Ta quan tâm ông ta sủng ái ai chứ? Cầm sắt, đánh cho ta. Dạ nương nương. Ngươi dám? Ngươi cứ đợi đấy, chủ tử nhà ta sẽ không bỏ qua cho ngươi đâu. Cầm sắt, đánh mạnh vào. Bảo ngươi lấy đồ mà lề mề, còn phải để bổn cung đích thân đặt chân đến. Tần quý nhân, cái nơi hèn mọn này. Nương nương, người phải làm chủ cho tôi. Được lắm, Thẩm Tinh Giao, dám đánh người của ta. Cung nữ của ngươi không biết dạy dỗ, ta giúp ngươi dạy dỗ. Ngươi. Nương nương nhà ta là thái tử phi, được hoàng thượng cưới hỏi đàng hoàng. Tuy chưa được sắc phong hoàng hậu, nhưng cũng tương đương với thân phận hoàng hậu. Các ngươi muốn làm gì, hoàng hậu? Ngươi cũng xứng sao? Đêm tân hôn, tiên đế băng hà. Cha ngươi và Ngũ hoàng tử có ý định mưu phản. Nếu không phải thánh thượng đại lượng, đã sớm lấy đầu ngươi rồi, cho ngươi xuống dưới, đoàn tụ với người cha tốt của ngươi rồi. Thân thế đáng thương của nguyên chủ, cả ngày bị đám người nhiều chuyện này là nhảy. Lãnh cung là nơi hẻo lánh như vậy, lấy mạng các ngươi cũng chẳng ai biết. Được rồi, không phải chỉ là cái nghiên mực vỡ sao, cho ngươi đấy. Ngươi, không ngờ ngươi dám đập vỡ khối đoan nhiễm duy nhất của Trung Triều Quốc. Ngươi thật là bất kính với tiên hoàng. Người đâu? Người đâu? Người đâu? Câm miệng. Thẩm Tinh Giao, rõ ràng là ngươi cố ý. Được, hôm nay tạm tha cho ngươi, lần sau ngươi sẽ không may mắn như vậy đâu. Đi. Ở cái nơi khỉ ho có gái này, thêm một khắc cũng thấy dơ bẩn. Tiếc thật. Có gì mà tiếc, dù sao ta cũng không viết được. Tần quý nhân thật là quá đáng. Phải rồi nương nương, nghe nói Tần quý nhân cho thưởng 1000 lượng bạc để mua nước có ga. Nhà họ giàu như vậy, tại sao còn đến cướp đồ của chúng ta ở lãnh cung chứ? 1000 lượng bạc. Tần quý nhân này giàu như vậy, còn ta thì nghèo rớt mồng tơi. Thật tức điên mà. Trước khi xuyên không, ta là tiến sĩ hóa học, làm chút nước giải khát có ga là chuyện nhỏ. Lần này ta không chỉ kiếm được tiền, mà còn phải dập tắt cái vẻ kiêu căng của Tần quý nhân. Quý nhân, đây là nước giải khát có ga mà nô tài mới nghiên cứu ra. Tần quý nhân, nước có ga nhất định phải được bảo quản kín, hương vị mới ngon hơn. Bổn cung biết rồi. Xuống lĩnh thưởng đi. Tạ quý nhân. Giọng nói này. Đứng lại. Quay lại đây. Xong rồi. Hoàng thượng giá lâm. Tham kiến hoàng thượng. Đứng dậy hết đi. Hoàng thượng, người đến thật đúng lúc. Thần thiếp đặc biệt làm ra nước có ga mà người muốn. Thật sự là nàng làm sao? Dĩ nhiên rồi. Mau nếm thử tay nghề của thần thiếp. Hoàng thượng, mau lấy nước đá đến, mau lên, mau đi lấy nước đá. Dạ. Ngươi nhanh lên. Hoàng thượng, nước đây. Hay cho ngươi, Tần quý nhân, làm ra thứ này để đầu độc hoàng thượng. Ngươi không muốn sống nữa sao? Thần thiếp không dám. Thần thiếp, cái này, nói, rốt cuộc có phải nàng làm không? Không phải. Nước có ga này là từ một tên gọi là Tiểu Tinh Tử đưa đến. Là hắn ta giở trò quỷ. Đúng, là một tiểu thái giám mới đến, còn trẻ, rất lạ mặt. Hay cho ngươi, Tiểu Tinh Tử, cuối cùng ngươi cũng xuất hiện. Tiền công công, ta cho ngươi 3000 lượng.
Ngươi đưa chúng ta ra khỏi cung được không? Yên tâm đi, ta rất giữ chữ tín. Tiền công công, thái giám. Đi, công công, không xong rồi. Hoàng thượng đã hạ lệnh phong tỏa cửa cung. Cái gì? Sao lại thế này? Ngươi còn chưa biết sao? Hoàng thượng ở Lệ Hà cung uống nước có ga do một tiểu thái giám đưa đến. Kết quả là nổi giận lôi đình. Dù có đào 3 thước đất cũng phải tìm ra kẻ chủ mưu. Bây giờ thì hay rồi, hoàng thượng muốn phong tỏa cung, rồi cũng không bay ra được. Đậu xanh. Ban đầu định cho Tần quý nhân một chút, kết quả lại tự chuốc lấy phiền phức. Chúng ta không ra được rồi. Vậy nếu không ra được, trả tiền lại cho ta. Ngân lượng đã lo lót hết rồi, không thể nào lấy ra được đâu. Cầm lấy. Ngươi mau trả lại 3.000 lượng cho ta. Đó là ta vất vả dành dụm bấy lâu nay. Ngươi đuổi theo ta làm gì? Ngươi phiền phức quá. Ngươi lừa ta. Ta nói không có thì không có. Ngươi muốn thế nào nữa? Ta. Ta nói, ngươi có phải ngốc không? Chẳng lẽ ngươi không biết thái giám chúng ta phía dưới căn bản là không có gì? Tên khỉ con nhà ngươi dám đá ta. Đánh cho ta. Hoàng thượng đến rồi kìa. Chạy đi đâu? Muốn đi sao? Chui qua hắn ta là được. Lũ thái giám khốn nạn các ngươi. Thái giám khốn nạn sao? Ngươi chẳng phải cũng là thái giám sao? Ngươi chui đi. Thả ta ra. Thả ta ra. Dừng tay. Tất cả cút đến Ngự Thiện phòng làm việc. Hoàng thượng còn đang đợi dùng thiện. Lại muốn chạy. Cô vậy mà dám quên ta. Ta quen huynh sao? Ngọc bội đâu? Ngọc bội. Là huynh sao tiểu thị vệ? Ta hỏi cô, ngọc bội đâu? Cầm rồi. Cái gì cơ? Sao vậy? Huynh muốn đòi lại sao? Là huynh cầm ngọc bội thế chấp ngân lượng với ta. Làm người không thể không giữ chữ tín. Đã đưa cho cô rồi thì ta sẽ không đòi lại đâu. Vậy nếu không có việc gì, ta đi trước. Thả ta ra. Mau nhìn kìa, hoàng thượng đến rồi kìa. Thả ta ra. Huynh rốt cuộc muốn làm gì? Đi với ta một chỗ. Có thị vệ đến rồi. Nhanh lên, mau đi thôi. Huynh thả ta ra. Đừng động. Lý công công chẳng phải nói hoàng thượng vừa nãy ở đây. Được, tách ra tìm. Sờ đủ chưa? Nói gì vậy? Không phải chỉ sờ huynh 2 cái thôi sao? Cũng đâu thiếu miếng thịt nào. Làm gì vậy? Không nghe thấy hoàng thượng đang ở đây sao? Nếu bị hoàng thượng phát hiện, chúng ta sẽ tiêu đời. Nói cho ta biết tên cô. Sao vậy? Ta chẳng phải chỉ sờ huynh 2 cái. Huynh còn muốn ta chịu trách nhiệm với huynh sao? Không nói phải không? Cô thuộc giống chó sao? Huynh mau đi đi. Không nghe thấy hoàng thượng đang ở gần đây sao? Bị bắt, chúng ta sẽ tiêu đời đó. Thuộc hạ tham kiến. Huynh là... Chạy đi. Sao không chạy nữa? Tham kiến. Tham kiến đại nhân. Đại nhân. Có chuyện gì? Người của cung thái hậu có việc gấp, mời ngài qua đó một chuyến. Ta biết rồi. Âm thầm theo dõi nàng ta, điều tra rõ hành tung của nàng ta, kịp thời báo cáo. Vâng. Hoàng thượng,
Tần quý nhân luôn được Thái hậu sủng ái. Tối nay, người có đến Lệ Hà cung không? Tần Quốc Đống nắm giữ trọng binh. Nếu con gái ông ta mang long thai, ngôi vị của trẫm e là khó giữ vững. Đúng rồi. Đã tra ra thân phận của tiểu tinh tử chưa? Bẩm hoàng thượng. Đêm qua, thị vệ theo dõi đã bẩm báo lại. Tiểu tinh tử đã đi về hướng Lãnh cung. Lãnh cung sao? Rượu nho tự ủ này cũng mạnh gớm. Cẩm Sát, Trần công công chắc đã giúp ta mang rượu đến Ngự Thiện phòng rồi. Hôm sau ngươi đi một chuyến, giúp ta lấy bạc về. Như vậy, chúng ta sẽ nhanh chóng tích đủ tiền rời khỏi cung. Ngươi nói đi, thái tử phi của các người. Cái gì mà hiểu biết lễ nghĩa, hiền thục đoan trang, có tác dụng gì chứ? Chẳng phải vẫn phải dựa vào ta kiếm tiền để nuôi trắng trẻo mập mạp như bây giờ đấy sao? Sao rượu nho này hậu vị mạnh thế nhỉ? Cẩm Sát, ta hơi chóng mặt. Ngươi có thể qua đây xoa đầu cho ta được không? Cẩm Sát, ngươi nhẹ tay thôi. Cô đúng là có dự tính tốt đấy, còn vọng tưởng xuất cung. Cẩm Sát, ta hình như uống hơi nhiều rồi. Vậy mà lại nhận nhầm ngươi thành một anh chàng siêu cấp đẹp trai. Ngươi nói xem, trên thế gian này sao lại có nam tử anh tuấn như vậy chứ? Ta không say, ta tự mình đi được. Cẩm Sát, ngươi giúp ta đem rượu vào phòng. Rượu ngon như vậy, không thể lãng phí được. Tiểu lượng thế này cũng dám uống rượu. Thẩm Tinh Giao đâu? Cô ta chính là làm chủ tử kiểu này sao? Để một cung nữ mặc thành bộ dạng này ở bên ngoài dạo chơi. Làm cái gì vậy? Thả ta xuống. Thả ta xuống. Thế nào? Lãnh cung này nếu không có ta thì đúng là tệ hại. Con gái của tội thần kia đem tất cả các công việc trong đây để một mình cô làm hết sao? Cái gì? Rượu này kỳ lạ thật. Sao càng lúc càng say vậy? Nương nương, cơ hội hoàng thượng ghé thăm Lãnh cung không nhiều đâu. Nô tỳ chỉ có thể giúp người đến đây thôi. Anh đẹp trai, bao nhiêu tiền một đêm? Ý gì? Yên tâm, bổn cô nương có nhiều tiền lắm. Đợi ta thuận lợi xuất cung sẽ bao huynh. Khoan đã. Ngồi yên. Thấy chưa? Thế nào? Đủ chưa? Bổn cô nương tối nay muốn bao trọn gói. Quả nhiên là dành dụm tiền muốn chạy trốn. Bao trọn gói là ý gì? Bao trọn gói sao? Chính là ý là ta muốn ngủ với huynh đó. Yên tâm, sẽ không để huynh thiệt thòi đâu. Sau khi ngủ xong, số tiền này đều là của huynh. Số bạc này chính là tiền bán thân của huynh. Không hối hận. Có gì mà phải hối hận chứ? Tiểu thư ta đây có nhiều tiền lắm. Anh đẹp trai.
Sao không tiếp tục nữa? Ta có rất nhiều tiền, đều có thể cho huynh. Ta đúng là điên rồi. Hậu vị của Trung Chiêu Quốc có phải bỏ trống quá lâu rồi không? Ta rõ ràng ở trong tầm điện để không ít nước đá. Tại sao cảm giác tối qua lúc ngủ như có một cái lò lửa lớn vậy? Không đúng, nam nhân tối qua đã đến đây. Kế hoạch ta muốn xuất cung, hắn có phải đã nghe thấy rồi không? Vậy nếu hắn nói với hoàng thượng thì... Cẩm Sát, hắn tối qua có bất mãn gì với ta không? Hắn ngày ấy sáng nay đã đi rồi, tâm tình rất tốt. Có lẽ là không bất mãn gì với nương nương. Vậy thì tốt. Cái gì? Sáng đã đi rồi? Hắn tối qua ngủ ở đâu? Nương nương tại sao lại hỏi vậy? Chắc chắn là ngủ cùng người rồi. Cẩm Sát, hòm tiền của ta đâu rồi? Nô tỳ đêm qua ở cửa nghe loáng thoáng điều gì đó. Người muốn mua vui với ngài ấy. Vậy số tiền đó hẳn là... Trời đất ơi, sao ta có thể làm ra loại chuyện hoang đường này chứ? Đó chính là số bạc ta dành dụm cả nửa năm trời. Ta có thể xuất cung hay không đều trông cậy vào nó cả. Không được, ta phải đi đòi lại. Lãnh cung. Người ở đâu? Ở hậu viện. Ta đào. Cái tên lừa đảo 3.000 lượng này, vậy mà còn dám đến ta. Huynh rốt cuộc muốn làm gì? Không được, không thể bị sắc đẹp mê hoặc. Muốn ta trả tiền cũng không phải là không được. Chỉ cần... Huynh muốn làm gì? Uống rượu với ta. Chỉ đơn giản vậy thôi. Cái chiêu lạt mềm buộc chặt này của cô chơi cũng khá lắm. Mềm chặt cái gì? Hoàng thượng triệu cô thị tẩm, cô vì sao không đi? Ta nào phải loại đàn bà gọi thì đến, xua thì đi chứ. Hơn nữa, cái loại đầu heo tai chuột như hắn, 1 phút là xong chuyện, ai thích đi thì đi. Huynh đừng đánh trống lảng. Huynh đã nói rồi, ta uống rượu với huynh, huynh sẽ trả tiền. Tiền đâu? Chỉ cần cô làm ta hài lòng. Đừng nói 3.000 lượng, nhiều hơn ta cũng có thể cho. Hài lòng là sao? Là như vậy. Hóa ra hôn một cái là có 3.000 lượng. Vậy thì phải hôn nhiều cái chút. Hôn thêm cái nữa đi. Bỏ đi. Trẫm không phải kẻ thừa nước đục thả câu. Đừng đi. Thẩm Tinh Giao, trẫm nhất định sẽ chịu trách nhiệm với nàng.
Tề Vương điện hạ. Tề Vương điện hạ. Tề Vương. Lại là Tề Vương. Chẳng lẽ trẫm trong lòng nàng thực sự không bằng một tên phiên vương nhỏ bé sao? Chắc chắn là đêm qua tên tiểu thị vệ kia để quên ở đây. Sao trên này lại có long văn? Huynh hay lắm. Lấy ngọc bội do hoàng thượng ban tặng, khoe khoang với ta, ra vẻ quan hệ tốt với hoàng thượng sao? Đợi bà cô ta đây sau này phát đạt thì huynh đừng có quay lại nịnh bợ. Nhắc đến mới nhớ, suýt chút nữa thì quên ngươi. Lấy từ kho một ít hạt giống, các loại dưa và trái cây được tiến cống từ Tây Vực, vừa hay có thể thử trồng, giải quyết khủng hoảng lương thực. Đừng vội, chậm thôi, đều có đủ. Phải nghĩ thêm cách khác để kiếm tiền nhanh hơn nữa. Sao đợi lâu vậy rồi mà vẫn còn nhiều người thế này? Que kem này ngon đến vậy sao? Hoàng thượng, mũ của vi thần không sạch sẽ, e rằng sẽ làm bẩn tay ngài. Ngươi thấy trẫm đội chiếc mũ này có giống thị vệ không? Hoàng thượng, ngài là thiên tử, sao có thể đội mũ của vi thần? Ngài đương nhiên là long mão mới xứng với ngài. Vậy chỉ có người đàn bà kia nhìn lầm thôi. Ngon ngọt quá, lạnh quá, ngọt quá, ngon quá thể đáng. Lý công công, Lã công công, thái giám, phi tần bị thất sủng ở lãnh cung mà được thị tẩm nô tài đảm đương trước ngần ấy năm. Lần đầu được nghe thấy chuyện này, người thật to gan. Thành ý khó dò, người quản nhiều chuyện vậy làm gì? Cứ làm theo là được rồi. Nhưng mà cái phượng liễn này là dành cho hoàng hậu nương nương. Hoàng thượng cũng đâu có nói dùng loại nào để đón tiếp. Động não chút đi. Chủ tử ở lãnh cung kia, ngươi nói nàng không có danh phận nào sao? Nàng chính là thái tử phi, được cưới hỏi đàng hoàng trước khi hoàng thượng đăng cơ. Theo luật thì đó chính là hoàng hậu. Đây là làm cái gì vậy? Nương nương, hoàng thượng tối nay muốn người đến thị tẩm. Tôi chỉ muốn giữ mạng trong cung nên mới xuôi theo ý hoàng thượng đưa danh sách qua đó. Sao lại đột nhiên lại muốn thị tẩm tôi chứ? Nương nương, trưởng sự mama đang đợi ở Khôn Vũ Điện, đợi người tắm rửa thay y phục rồi. Cẩm Sắc, mau đỡ ta. Nương nương, người sao vậy? Ta có vẻ đã nhiễm bệnh hiểm nghèo rồi. Bệnh hiểm nghèo sao? Ta còn thị tẩm được sao? Nương nương, cô nương này e là không có phúc phận đó rồi. Chuyện này rốt cuộc là phải làm sao đây? Đi thôi. Nương nương mắc bệnh hiểm nghèo, ho, nôn ra máu. Hoàng thượng, ngài xem có cần lật lại bài không? Không cần. Đến lãnh cung, đến thái y viện, gọi cả thái y đến. Dạ, trẫm muốn xem nàng ta rốt cuộc là bị bệnh hiểm nghèo gì. Hoàng thượng giá lâm. Cung nghênh hoàng thượng. Quả nhiên là hoàng thượng.
Thật sự là hoàng thượng. Trẫm nghe nói ái phi thân thể bất an. Bây giờ thế nào rồi? Nương nương đã rơi vào hôn mê rồi. Thái y. Còn gọi cả thái y đến nữa. Hoàng thượng muốn bức ngủ người ta hay sao? Thế nào? Tâu hoàng thượng, mạch tượng nương nương đều đặn, thân thể khỏe mạnh, không có gì đáng ngại. Nếu thật sự phải nói có vấn đề gì thì là nương nương 2 ngày nay có lẽ ăn hơi nhiều, hơi khó tiêu. Chỉ cần xỉ hơi nhiều là được. Cái này, ngươi mới xỉ hơi nhiều ấy. Hoàng thượng, ái phi, nàng có ý gì? Hoàng thượng đừng lại gần thần thiếp. Thần thiếp tuy thân thể không sao, nhưng trên mặt nổi mụn, rất đáng sợ. Được, đưa trẫm xem nào. Không được. Hoàng thượng, thần thiếp sợ làm ô uế mắt ngài. Ngài vẫn là đừng xem. Nếu không, thần thiếp về sau không muốn sống nữa. Nghiêm trọng vậy sao? Hoàng thượng, hay là ngài cứ về trước đi. 5.000 lượng. Lật chăn lên, nhìn trẫm một cái. Trẫm cho nàng 5.000 lượng. 1 vạn lượng. Hoàng thượng, dành dụng bấy lâu nay, thật sự chỉ còn thiếu đúng 1 vạn lượng này nữa thôi. Chỉ cần nhìn hoàng thượng một cái, nàng chắc chắn không cần sao. Không được. Tôi nói là trên mặt tôi nổi mụn, vốn dĩ là tội khi quân. Nhỡ người thấy mặt tôi không có mụn, có khi cả đầu cũng không còn. Hoàng thượng, Tần quý nhân ở Lệ Hà cung, thân thể không khỏe, bị cảm phong hàn, muốn ngài đến đó xem một chút. Lỡ hoàng thượng đi mất, 1 vạn lượng sẽ không cánh mà bay. Không thể để chuyện đó xảy ra. Đợi đến khi thị tẩm mê hoặc hoàng thượng là được rồi. Hoàng thượng, thần thiếp đột nhiên thấy mặt không còn ngứa nữa. Có lẽ là mụn đã hết rồi, hay là người xem giúp thần thiếp? Người đâu? 1 vạn lượng đến tay lại bay mất rồi. Quả nhiên tin lời đàn ông thì thà tin con heo nái biết trèo cây. Ngươi chính là Thẩm thị. Dám hỏi vị mama này là? Mang đi. Dạ. Giữa ban ngày ban mặt mà bắt cóc sao? Ngươi buông ta ra. Ngoan ngoãn một chút, buông ta ra. Hoàng cung rộng lớn thế này, nói bắt người là bắt người, còn có vương pháp không? Vương pháp? Ninh Tâm cung chính là vương pháp. Ninh Tâm cung? Các ngươi là người của Thái hậu. Thẩm thị to gan. Người thân là con gái của tội thân. Phế phi lãnh cung, không chỉ buôn bán trong cung, còn dám nhúng tay vào lương thực dược liệu trong cung, ép buộc Thiện Phong dùng lương thực nguyên liệu do ngươi trồng. Chuyện này đã kinh động đến Thái hậu. Ngươi đây là tội đáng chém. Mang đi. Đáng chém gì chứ? Buông ra. Buông ta ra. Nương nương gặp nguy hiểm, tôi phải đi bẩm báo hoàng thượng. Tuy đã mưa rồi, nhưng ruộng đồng của bá tánh vẫn bị ảnh hưởng. Cung của ta có thể trồng ra lương thực, đây chẳng phải là chuyện tốt sao? Chuyện tốt? Vậy ngươi nói cho ai ra nghe? Những hạt giống đó ngươi lấy từ đâu ra? Lúc trước có hạ thần tố cáo cả nhà Thẩm thừa tướng không chỉ mưu phản mà còn cấu kết với địch quốc. Xem ra là thật rồi. Đây là hạt giống hoa quả còn sót lại do ngoại bang tiến cống, liên quan gì đến phụ thân ta? Hoàng thượng, cầu xin hoàng thượng cứu nương nương nhà ta. Cung nữ to gan, dám xông vào dưỡng tâm điện, làm kinh động hoàng thượng. Hoàng thượng, cứu nương nương nhà ta. Hoàng thượng, bên ngoài có chuyện gì mà ồn ào vậy? Tâu hoàng thượng, nô tài cũng không nghe rõ lắm. Hình như là tiểu cung nữ ở lãnh cung đang khóc lóc kêu gào cái gì đó. Cứu nương nương nhà ta, cứu nương nương nhà ta. Không chỉ cha ngươi. Ai ra nghe nói nửa năm trước ngày ngươi gả vào thái tử phủ, ngươi vốn định bỏ trốn đầu quân cho Tề vương,
nhưng lại không thành công. Gần đây Tề Vương hồi kinh về cung, hắn có phải cũng cấu kết với địch quốc, định cùng ngươi nội ứng ngoại hợp không? Muốn gán tội thì chẳng thiếu lý do. Thái hậu đã không ưa ta. Những tội danh này chẳng phải là muốn nói gì thì nói sao? Nếu ta nói ta không cấu kết với Tề Vương, người có tin không? Còn dám chối cãi? Chẳng trách ta và Cẩm Sắt ở trong lãnh cung này không ai hỏi han, suýt bị bỏ đói đến mất mạng. Xem ra trong cung này đã sớm không có ai muốn ta sống nữa rồi. Nếu đã như vậy, tại sao lại bắt ta gả vào đây? Láo xược. Tiên đế ban hôn, há có thể để ngươi chất vấn như vậy? Tội của cha ngươi đáng lẽ phải chu diệt cửu tộc, giữ lại mạng ngươi đã là chút nhân từ cuối cùng rồi. Ngươi còn không biết hối cải. Chu diệt cửu tộc. Vậy ta muốn hỏi, Hoàng thượng là phu quân của ta, người là mẫu thân của chàng, các người có phải cũng nằm trong cửu tộc không? Người đâu? Kéo con tiện nhân ác độc muốn hạ độc toàn bộ tẩm cung này đem xuống dưới, đánh nát thây. Dạ. Thái hậu, 30 trượng đã đánh xong rồi, ai ra thấy cô ta không kêu một tiếng nào. Xem ra là vẫn chưa thấm thía gì. Đánh thêm 50 trượng nữa. Thái hậu, đánh thêm 50 trượng nữa sẽ mất mạng đấy. Người không phải nói là thử cô ta sao? Phải để cho nó nhớ đời. Đánh thêm 50 trượng nữa. Ai dám? Cút ra. Hoàng thượng. Lý Đức Hải, truyền thái y. Dạ. Thế nào? Còn chịu đựng được không? Tiểu thị vệ, huynh là hoàng thượng. Nào, từ từ đứng dậy. Mẫu hậu, chưa được phép của trẫm mà tự ý dùng hình phạt trong hậu cung, dù người là thái hậu cũng là tội tự ý dùng hình. Cô ta tư thông với địch quốc, ai ra phạt nàng ta là để trừ hại cho hậu cung. Tư thông với địch quốc. Thẩm Tinh Giao vạch ra kế sách trị hạn hán cho thiên hạ. Trong lúc nắng nóng, băng khan hiếm, đã chế tạo ra một lượng lớn băng khối vận chuyển đến các cung. Trong chậu của mẫu hậu cũng đang chất đầy những thứ giải nhiệt do chính tay Thẩm Tinh Giao làm ra. Tư thông với địch quốc. Bằng chứng đâu? Như nào rồi? May mà nương nương có thể chất khỏe mạnh, chỉ là vết thương ngoài da cũng bị kinh hãi một chút. Bôi thuốc nghỉ ngơi cho tốt, nửa tháng sau sẽ khỏi. Cái gì? Phải mất nửa tháng sau? Nằm yên đó, lão thần đi lấy thuốc. Mời. Đồ lừa đảo. Cũng như nhau thôi. Ai mà giống ngài chứ? Ta có lừa ngài bao giờ đâu. Đừng có cựa quậy. Ngài rõ ràng là hoàng thượng, cũng chẳng thiếu mấy đồng ấy. Tại sao hưởng dụng tiền của ta rồi lại không trả? Có 3.000 lượng bạc thôi mà. Nàng sốt ruột gì chứ? Đừng quên, đó chính là nàng tự nguyện dâng cho trẫm đó. Ngài đừng có mà lừa ta. Ta có thực sự ngủ với ngài đâu. Ai phi, muốn biến giả thành thật đến vậy sao? Vậy chi bằng tối nay thử xem. Ta là người bị thương đó. Ngài đừng có làm bậy. Báo. Hoàng thượng, Tề Vương điện hạ bị ám sát ngoài cung, bị thương hôn mê, đang được vài vị thái y cứu chữa trong vương phủ. Tề Vương, lại là Tề Vương. Hắn đang yên đang lành sao lại bị ám sát chứ? Không lẽ là tên hoàng đế gian xảo kia đang thử ta sao? Tề Vương kia thương thế thế nào? Hiện tại vẫn chưa rõ. Tin tức là truyền từ cung thái hậu mà ra. Thái hậu, có thật không? Chắc chắn là thật. Vị nương nương ở lãnh cung kia nghe nói Tề Vương điện hạ bị ám sát, không có bất kỳ phản ứng nào, thậm chí có thể nói là rất bình thản. Nói như vậy, Thẩm Tinh Giao và Tề Vương thật sự không có tư tình. Ai ra có ý thử nàng ta như vậy là bởi vì hoàng thượng dù sao cũng là con ruột của Ai ra. Nhưng hôm nay khi hắn bế Thẩm thị đi, ánh mắt quan tâm lo lắng đó không giống như là giả. Hắn vẫn luôn đối với những hành động của Thẩm Tinh Giao ở trong cung một mắt mở một mắt nhắm. Ai ra chưa từng thấy hắn nuông chiều ai như vậy. Thái hậu nói đúng, ác hẳn là thật lòng yêu thích.
cũng không cần vội kết luận như vậy. Hôm nay làm như vậy, một là để thử, hai cũng coi như là răn đe nàng ta, kẻo nàng ta thật sự xem hoàng cung như chợ mà làm càn. Thái hậu anh minh, ai ra phải tìm cơ hội xem sao. Thẩm Tinh Giao này rốt cuộc có bản lĩnh gì, có thể khiến hoàng nhi của ta xưa nay không gần nữ sắc lại nhớ mãi không quên như vậy. Thái hậu, chi bằng nhân dịp Tề Vương có công trị thủy, yến tiệc khoản đãi hắn, nhân cơ hội tìm cho hắn một mối hôn sự, để hắn hoàn toàn dứt bỏ ý nghĩ đó. Giao Nhi, Tề Vương điện hạ, thật trùng hợp, huynh cũng ở đây. Vết thương của huynh đã lành chưa? Vết thương của ta, mấy hôm nay ta ở quốc công phủ cùng bằng hữu đánh cờ, khi nào thì bị thương. Quả nhiên là cố ý bày mưu. May mà ta thông minh, không mắc bẫy. Vậy có lẽ ta nghe nhầm rồi. Ta phải đi trồng rau đây, hẹn gặp lại, tạm biệt. Lý Đức Hải, ngươi thấy gì không? Nô tài thấy Tề Vương vẫn còn vương vấn, nhưng mà nương nương giữ khoảng cách vừa phải, không hề vượt quá giới hạn. Nô tài cảm thấy nương nương không giống như bị mất trí nhớ, mà ngược lại như biến thành một người khác vậy. Cạn ly. Thỉnh an hoàng thượng và thái hậu. Mọi người đứng dậy đi, thử ngồi. Hoàng thượng quả không hổ danh là Mỹ Nam tuyệt thế được ngũ quốc công nhận. Mỗi lần nhìn thấy ngài ấy, ta đều không khống chế được ánh nhìn của mình. Theo ta thấy, trên bảng xếp hạng Mỹ Nam ngũ quốc, Hứa Linh Tê, hoàng thượng và Tề Vương điện hạ nên được xếp hạng nhất ngang nhau mới phải. Ngươi đừng quên, người trong lòng Tề Vương chính là tài nữ đệ nhất kinh thành năm xưa, Thẩm Tinh Giao. Hai người họ trước kia tâm đầu ý hợp, vang danh khắp kinh thành, ai mà chẳng ngưỡng mộ. Tiếc thay, vị tài nữ đệ nhất kinh thành kia phụ thân mưu phản, bị đày vào lãnh cung. Giờ đây chỉ có thể dựa vào việc trồng trọt trong lãnh cung mà sống qua ngày. Năm đó tài đánh đàn của ta thua nàng ta là do nàng ta may mắn. Ta khổ luyện đàn bao lâu nay chính là vì muốn trước mặt Tề Vương điện hạ cùng nàng một lần nữa phân cao thấp. Tề Vương trấn thủ biên quan vất vả nhiều năm, hôm nay ai ra thiết yến, một là để khoản đãi Tề Vương, đa tạ thái hậu, hai là nghe nói Hứa Linh Tê, nữ nhi của Hứa thượng thư, không chỉ dung mạo đoan trang mà còn có tài đàn tuyệt vời. Nhân dịp hôm nay thiết yến khoản đãi Tề Vương, đặc biệt mời nàng đến ý kiến. Hôm nay tiểu nữ đã chuẩn bị một khúc nhạc cho thái hậu, chỉ là khúc nhạc này cần phải có đàn sáo hòa tấu. Nghe nói Tề Vương điện hạ tiếng sáo ngọc vang danh kinh thành, không biết có thể cùng tiểu nữ hòa tấu một khúc không? Nữ nhi Hứa thượng thư Hứa Linh Tê có lời mời. Tề Vương điện hạ thấy sao? Cây sáo ngọc đó từ ngày người ta yêu thương xuất giá đã bị ta đập vỡ rồi. Khúc sáo của ta đời này kiếp này chỉ khi nào hòa tấu cùng nàng mới vang lên lần nữa. Nếu Tề Vương điện hạ không tiện, ta nghe nói Thẩm nương nương cũng có tài đàn tuyệt đỉnh, không bằng để Thẩm nương nương cùng ta hòa tấu được không? Cái gì? Ta nào biết đàn thứ này. Phải đó, hôm nay tỷ tỷ không muốn làm mất nhã hứng của thái hậu đâu nhỉ. Ta ở lãnh cung đã lâu, mấy thứ đàn sáo này đã sớm cho vào dĩ vãng rồi. Tỷ tỷ khách sáo rồi, muội muội đã sớm chuẩn bị sẵn cho tỷ tỷ. Có lẽ tỷ tỷ vừa chạm vào sẽ có cảm giác. Thẩm nương nương, đừng chối từ nữa. Mời. Hứa thị, ngươi có đức hạnh gì, có công lao gì mà dám để ái phi của trẫm đệm đàn cho ngươi? Thần nữ không dám. Hoàng thượng, Hứa muội muội cũng chỉ vì muốn tấu nhạc cho thái hậu. Hoàng thượng lại trước mặt mọi người gọi Thẩm thị là ái phi, xem ra sắp được ra khỏi lãnh cung thật rồi. Nếu tỷ tỷ không muốn đệm đàn, vậy thì khúc nhạc này thôi vậy.
Cây cổ cầm này trông quen quen. Thẩm Tinh Giao, quả không hổ danh là tài nữ đệ nhất Trung Triều Quốc, tài đánh đàn quả nhiên rất cao siêu. Lần này Hứa Linh Tê sẽ mất mặt lắm đây, thậm chí còn không xứng để đệm đàn cho người ta. Ai bảo nàng ta ngày thường tự phụ mình có tài, lần này gặp cao thủ rồi. Trí nhớ cơ thể của nguyên chủ cũng mạnh quá nhỉ. Người mù âm nhạc như tôi cũng có thể đàn được cả một khúc nhạc. Đa tạ hai vị. Ai ra rất hài lòng với khúc nhạc này. Còn về kỹ năng đánh đàn, ai hơn ai kém, trong lòng ai ra tự có kết luận. Khúc nhạc này của Thẩm tỷ tỷ nghe quen quá. Hình như là Phượng Cầu Hoàng. Nghe nói là tỷ tỷ sáng tác khúc nhạc này cho mối tình đầu của mình. Vậy sao? Ta lợi hại như vậy còn biết sáng tác nhạc nữa sao? Ta quả nhiên toàn năng. Thẩm Ái Phi, tài đánh đàn xuất chúng. Thưởng. Thưởng cái gì? Ban cho. Ngồi bên cạnh trẫm. Đây gọi là thưởng gì chứ? Ngồi cho đàng hoàng. Ta ngồi đâu cũng được, nhưng không thể ngồi đây. Vậy nàng muốn ngồi đâu? Đừng hòng. Còn muốn tiền nữa không? Tiền gì cơ? Tối nay bá quan cùng gia quyến đều có mặt. Bên cạnh trẫm chỉ có mình Ái Phi ngồi. Phối hợp với trẫm cho tốt, ra vẻ ân ái một chút. Tại sao ta phải phối hợp với ngài? 3.000 lượng. Ngài còn dám nhắc đến 3.000 lượng sao? Đó rõ ràng là của ta. 5.000 lượng. Phối hợp tốt với trẫm. Ngon không? Hoàng thượng. Nào Ái Phi, nàng cũng ăn một chút đi. Thái hậu, hoàng thượng, thần bỗng cảm thấy không khỏe, xin phép cáo lui trước. Trẫm muốn thị tẩm nàng đêm nay. Nước có gà ướp lạnh này bán chạy thật. Phải rồi nương nương, tối nay hoàng thượng triệu kiến người thị tẩm mà. Sao lại quên mất chuyện quan trọng như vậy? Trên trời dưới đất, kiếm tiền là trên hết. Lo chuyện đó làm gì? Sự nghiệp quan trọng hơn. Đợi ta kiếm được tiền rồi tính. Người đâu? Bẩm hoàng thượng, Thẩm nương nương đang ở lãnh cung pha chế nước có ga bán. Được lắm Thẩm Tinh Giao. Đến giờ vẫn còn một lòng muốn kiếm tiền trốn khỏi cung. Chắc chắn là trẫm bình thường quá nuông chiều nàng rồi. Trẫm sẽ phong tỏa lãnh cung của nàng, xem nàng còn chạy đi đâu được nữa. Hoàng thượng, sao vậy? Tâm tình không tốt sao? Không có. Thái hậu sao lại đột nhiên đến đây? Thời tiết nóng bức, chiều tối mới mát mẻ hơn một chút, ra ngoài đi dạo. Vừa cho Lý Mama đến lãnh cung mua một ít nước ép trái cây ướp lạnh về. Hoàng thượng có muốn nếm thử không? Trẫm không uống thứ đó. Ai ra thấy hoàng thượng có vẻ nóng nảy bực bội, là bị nóng trong người rồi.
Hay là mua cho con 2 cây kem về đây ăn nhé. Thẩm thị đâu? Ngươi đến làm gì? Thẩm thị tiếp chỉ. Thánh chỉ đây. Như thánh thượng ngự giá, ngươi vì sao không quỳ? Ta chưa từng tiếp thánh chỉ, không bằng đọc cho ta nghe thử. Lãnh cung Thẩm thị là con gái của tội thân, nhưng vì có công với triều đình, có thể miễn tội mất mạng. Nay hoàng thượng ban ân, ban cho ngươi cơ hội chuộc tội, dưới danh nghĩa hoàng gia đến Bạch Lăng huyện trấn an bách tính. Đêm nay giờ dậu khởi hành, không được sai sót, không thử. Bạch Lăng huyện gần đây ở đó không phải đang có dịch bệnh sao? Đã mất mạng hàng trăm người rồi. Thành cửa đóng chặt, không ai dám đến gần. Sao lại đột nhiên để nương nương đến đó? Hoàng thượng đây là muốn nương nương đi nộp mạng sao? Thẩm thị, chuẩn bị lên đường đi. Đây thực sự là ý của hoàng thượng sao? To gan, thậm chí dám chất vấn thánh chỉ của hoàng thượng. Hoàng thượng, Bạch Lăng huyện dịch bệnh hoành hành, bá tánh ai nấy đều lo sợ. Đã xảy ra vài vụ náo loạn, nếu cứ để mặc nó phát triển, e rằng sẽ sinh họa lớn. Hoàng thượng, bên ngoài là có chuyện gì? Bẩm hoàng thượng, bách quan trong triều đều vì chuyện dịch bệnh ở Bạch Lăng huyện mà khổ sở tìm cách cứu trợ. Có người kiến nghị phái từ kinh thành một người có thể đại diện cho hoàng thân quốc thích, đi đến Bạch Lăng huyện trấn an bá tánh. Hồ đồ! Như vậy chẳng phải là đi nộp mạng sao? Cứ nói là chậm đau đầu, hôm khác lại bàn. Tần tướng quân nói trong thiên lao giam giữ không ít hoàng thân quốc thích từng phạm tội. Thay vì giam giữ như vậy, chi bằng tùy tiện chỉ định một người đi. Như vậy không chỉ có thể lập công chuộc tội, mà còn khiến bá tánh tin phục. Nếu là một kế sách vẹn toàn như vậy, trước tiên cứ để bọn họ tự quyết định đi, đợi chậm hết đau đầu rồi hãy nói. Dấu ấn hoàng tộc, dịch bệnh, loại dịch bệnh mất mạng người ở thời đại này, chẳng lẽ là đậu mùa? Biết trước xuất cung dễ dàng như vậy, ta còn tốn bao nhiêu công sức làm gì? Tô Lâm Phong, nếu đã như vậy thì đừng gặp nhau nữa. Cẩu nam nhân, muốn ta đi nộp mạng là bắt ta làm thật. Quả nhiên là gần vui như gần cọp. Người nào đó mau vào hoàng cung bẩm báo hoàng thượng, nương nương bị thích khách bắt cóc rồi. Vị đại hiệp này, người muốn tiền hay muốn mạng? Người chậm lại, nhanh quá. Chậm lại. Người rốt cuộc là ai? Sao? Con không nhận ra cậu ruột của con nữa sao? Tôn Lương, cậu của Thẩm Tinh Giao. Cậu... Nơi này là... tham kiến Thẩm đại tiểu thư. Thực sự mất trí nhớ rồi. Đây là quốc công phủ. Họ hàng bên ngoại con là Đức Quốc công. Quên rồi sao? Vậy chỉ có thừa tướng phủ của nguyên chủ là bị xử tử, chứ không thực sự chu di cửu tộc. Theo lệ thường của hoàng gia, sát phạt quyết đoán, không nên như vậy chứ. Trừ khi vụ án Thẩm thừa tướng có ẩn tình khác. Đức Quốc công bệnh nặng nằm liệt giường đã lâu, nhưng rất nhớ muội. Khó khăn lắm mới thấy muội được xuất cung, không thể trơ mắt nhìn muội đi nộp mạng được. Vì vậy mới bắt cóc muội về. Xong rồi, não ta sắp ngừng hoạt động rồi. Tề Vương sao cũng ở đây? Không ngờ mới ra cung mà đã một đống chuyện rồi. Giao nhi của chúng ta sao? Đức Quốc công, bình an là tốt rồi. Chỉ cần bình an thôi. Ông ngoại, còn có thể gặp con một lần.
Thật sự là mất cũng không hối tiếc. Làm nhiều mà sinh bệnh, tổn thương ở gan, các chỗ tạng phủ kinh mạch ứ đọng. Đây là điển hình của chứng huyết khối não, cộng thêm triệu chứng tiền đột quỵ. Ông ngoại, 2 năm nay ông uống rượu không ít đúng không? Cái này hay cho ngươi Tần Quốc Đống. Đuổi theo, lập tức truy bắt người đó lại cho trẫm. Khởi bẩm hoàng thượng, xe ngựa vừa rời cung, gặp thích khách ngăn chặn, nương nương bị cướp đi rồi. Cái gì? Giao Nhi, con chắc chắn thuốc này của con có thể trị bệnh cứu người. Dạ thú gì? Phân gà có thể làm thuốc sao? Ta dù sao cũng là người của thế kỷ 21, là người cầm văn bằng tiến sĩ. Đức Quốc Công còn chưa đến mức đột quỵ, may mà phát hiện kịp thời. Nếu có thể giúp ông ấy đả thông kinh mạch, sống khỏe mạnh thêm 10-20 năm nữa cũng không vấn đề. Cậu, y học cổ truyền Trung Quốc uyên thâm và sâu rộng, không phải chỉ có thảo dược thực vật mới có thể cứu mạng. Ông ngoại của con thật sự là từ nhỏ đã chiều chuộng con nấu thứ này. Ông ấy dám uống sao? Đi đi, không giúp thì đừng ở đây vướng víu. Đợi con chữa khỏi cho ông ngoại, cậu hãy đến bái lại con. Bái lại? Con bé này, nếu thật sự có thể chữa bệnh, vậy tại sao không chữa bệnh cho Tề Vương trước? Về triệu chứng phát bệnh của Tề Vương, thì do cơ thể huynh ấy có một loại độc rất khó giải. Ta nghe cậu của muội nói, muội thật sự muốn giải độc cho ta sao? Hôm nay ta đã đọc bức thư của phụ thân để lại cho ta. Trong thư của phụ thân nói rằng, năm đó bất chấp ý nguyện của ta, ép ta gả vào hoàng tộc. Ông ấy rất hối hận. Ông ấy xin lỗi ta và dặn dò ta, nếu có thể thoát khỏi thì cùng Tề Vương điện hạ là huynh rời khỏi Trung Chiêu Quốc, ẩn cư cùng huynh. Không ngờ Thẩm đại nhân lại có ý này. Bất kể ta và Tề Vương điện hạ huynh trước kia thế nào, sau khi ta gả vào hoàng cung, thừa tướng phủ gặp nạn trong đêm, giữa chúng ta đã có quá nhiều ngăn cách. Thẩm Tinh Giao trước kia trong mắt chỉ có Cầm Kỳ thi họa và Tề Vương huynh, nhưng ta bây giờ chỉ muốn sống tốt. Nếu có thể, ta muốn điều tra rõ chân tướng năm xưa, trả lại trong sạch cho Thẩm gia. Mấy ngày nay, cảm giác của ta trong cung đã đúng rồi. Muội quả nhiên đã thay đổi nhiều. Phải, ta đã không còn là Thẩm Tinh Giao. Trong ký ức của Tề Vương điện hạ, ta cũng không xứng với nỗi niềm sâu nặng của điện hạ. Nhưng mà ta có thể giải độc cho điện hạ, dành riêng cho huynh. Việc muội ở Quốc công phủ e là sắp bị hoàng thượng biết được. Cậu, con là đang muốn đi trốn, sao cậu lại đưa con đến nơi này? Bây giờ cửa thành đều đóng rồi, trốn ở đây trước đã, sáng mai ta sẽ đưa con ra khỏi thành. Trời ơi, người cổ đại ở đây cũng có nam kỹ. Con quan tâm chuyện đó làm gì? Biết dỗ dành, biết uống rượu là được rồi. Hoàng thượng tuyệt đối sẽ không ngờ con lại trốn ở đây. Các anh đẹp trai, ta tới rồi. Đây, uống thêm chén nữa. Anh đẹp trai, ép ta uống nhiều rượu vậy mà không cho ta hôn, thật không có đạo lý. Cái con nha đầu này, vào cung một chuyến, gan cũng lớn hơn rồi. Hoàng thượng, anh đẹp trai vừa nãy đâu rồi, dám đưa nương nương đến nơi này. Chán sống rồi, ta chỉ là thèm rượu, muốn tìm chỗ uống rượu, cho nên mới đưa Giao Nhi. Anh đẹp trai trong lòng ta đâu rồi?
Ta biết rồi. Các ngươi muốn chơi trốn tìm với ta. Anh đẹp trai. Anh đẹp trai. Hoàng thượng, thần sai rồi. Hoàng thượng, thần biết tội rồi. Hoàng thượng, xe ngựa là người cướp sao? Anh đẹp trai, đưa đi. Vâng. Hoàng thượng. Đẹp trai quá. Huynh, là người mới đến sao? Vừa nãy sao huynh không đến uống rượu cùng chúng ta? Đi, uống rượu. Sắc đẹp này có thể làm đầu bảng ở đây rồi. Nói đi, một đêm của huynh bao nhiêu tiền? Ta bao hết. Ta rất đắt. Nàng bao nổi sao? Sợ gì? Lão nương ta có nhiều tiền lắm. Nàng đưa hết số tiền này cho ta. Nàng không tiếc sao? Có gì mà tiếc? Ở lãnh cung ta còn kiếm tiền được mà. Chỉ cần ta rời khỏi Tù Lâm Phong, tên khốn nạn đó trời cao biển rộng mặc ta bay. Muốn kiếm tiền chỉ là chuyện nhỏ. Cầm lấy. Tối nay ở cùng ta, Thẩm Tinh Giao. Nàng thật to gan. Nàng làm gì vậy? Khuôn mặt này của huynh sao lại giống tên khốn nạn đó? Y như đúc vậy. Thẩm Tinh Giao, trẫm lo lắng cho nàng lắm. Phái vô số ám vệ tìm kiếm khắp nơi. Nàng lại tiêu dao khoái hoạt, dám đến đây uống rượu hoa, còn uống đến bộ dạng ma quỷ này. Cái tài chỉnh dung này cũng chẳng khác gì dịch dung. Giống. Thật sự là quá giống. Quá giống. Người đâu? Có. Hồi cung. Dạ. Tỉnh rồi. Đi thay y phục cho trẫm. Tô Lâm Phong, huynh đang nghĩ gì vậy? Tối qua nàng ngủ say như heo. Trẫm muốn thị tẩm nàng, nàng cũng chẳng dậy nổi. Vậy sao ta lại ở đây? Sao nàng không tự hỏi chính mình? Tại sao tự ý xuất cung, lại còn bị người ta bắt cóc? Ngài còn mặt mũi mà nói sao? Nếu không phải do ngài bảo ta đi nộp mạng ở cái nơi có dịch bệnh, mà giờ còn hỏi ngược lại ta. Thánh chỉ viết là lệnh tội nhân hoàng gia trong cung đến Bạch Lăng huyện. Nàng chỉ nhìn ấn tỷ, không xem nội dung đã nhận chỉ xuất cung, còn gặp thích khách giữa đường nữa. Mạng nàng cũng lớn đấy. Nàng nghĩ nghi trượng không sai do hoàng gia phái đi. Thật sự đơn sơ như vậy, để nàng bị bắt cóc dễ dàng như thế, là Tần Quốc Đống cố ý dẫn dụ nàng xuất cung. Tuyệt đối không phải là do trẫm làm. Vậy dù sao ta cũng đã xuất cung rồi, ngài còn bắt ta về làm gì? Cậu của ta, ông ấy, Tôn Lương dám dẫn nàng đi uống rượu hoa, gan thật lớn. Nhưng hôm đó nếu hắn không bắt cóc nàng, xe ngựa ra khỏi kinh thành, sẽ bị người của Tần Quốc Đống hãm hại. Hắn coi như đã cứu nàng một mạng, lập công chuộc tội. Trẫm tha cho hắn, coi như ngài còn chút lương tâm. Hoàng thượng, đến giờ thay y phục lên triều rồi. Nàng làm gì vậy? Ta muốn về xem vườn rau của ta. Ta xuất cung lâu như vậy, cẩm sát vẫn luôn giúp ta chăm sóc. Ta hơi lo lắng việc hạn hán mất mùa. Nàng có công với triều đình, giải quyết vấn đề thiếu lương thực trong cung, tỏa sáng rực rỡ trong yến tiệc của Thái hậu, khiến cho sứ giả các nước láng giềng đều đến hỏi cách trồng lúa mì. Công tư đều vẹn toàn. Đã đến lúc cho nàng rời khỏi lãnh cung rồi. Không được, đổi chỗ khác. Ta không quen. Có gì không quen? Chẳng lẽ sau này nàng làm hoàng hậu còn muốn tiếp tục sống ở lãnh cung sao? Ở đó có mảnh đất ta tự tay trồng, ta không nỡ bỏ. Ngài nói gì mà hoàng hậu? Tối qua Tề Vương đã ý kiến Thái hậu, vạch trần việc hắn bị trúng độc có liên quan đến thế lực đứng phía sau của Tần tướng quân, còn kèm theo thư viết tay của Đức Quốc công, chứng minh cha nàng Thẩm Định Viễn bị oan trong vụ án năm xưa. Thái hậu đáp ứng sẽ điều tra lại vụ án phủ thừa tướng. Thật sao? Trẫm lừa nàng có lợi ích gì?
Lý Đức Hải, vào đi. Lại đây, thay y phục cho trẫm. Ta. Nương nương, nếu Thẩm thừa tướng được minh oan thì người sẽ không còn mang tội nữa. Hơn nữa, người vốn dĩ là chính thất, được hoàng thượng cưới hỏi đàng hoàng. Bây giờ chỉ thiếu một buổi lễ sắc phong hoàng hậu mà thôi. Hoàng hậu thay y phục cho hoàng thượng, chẳng phải là chuyện lẽ thường sao? Hắn muốn sắc phong ta làm hoàng hậu. Nhiều lớp thế này, mặc thế nào? Đến đây, trẫm dạy nàng. Người của trẫm đã thấy nàng ở phủ quốc công, cùng Tề Vương có cử chỉ thân mật. Có chuyện này sao? Ta đang bắt mạch cho Tề Vương. Hơn nữa, nếu ta thật sự có tư tình với Tề Vương thì đã cùng hắn bỏ trốn khỏi thành rồi. Sao còn ở lại phủ quốc công chữa bệnh cho hắn? Thật sự không có. Không có thật mà. Chứng minh cho ta. Ta biết chứng minh thế nào đây? Ta. Đôi 8. Nương nương, mấy hôm trước thần thật sự muốn đứng tim, may mà hoàng thượng đã đón người về. Chuyện nhỏ. Đôi 10. Đôi heo. Nương nương. Nương nương, hoàng thượng cho mời người đến dưỡng tâm điện thị tẩm. Lại thị tẩm? Không đi. Cái này không đi. Vậy thì năng cho trẫm một lý do. Hoàng thượng, tham kiến hoàng thượng. Hoàng thượng cũng không có lý do gì. Nếu hoàng thượng chơi với ta vài ván, ngài thắng, ta sẽ cùng ngài đến dưỡng tâm điện. 3 đôi thông. Không có qua. Hoàng thượng, ta chỉ còn một lá bài thôi. Nếu ngài không đánh nữa, ngài sẽ thua đấy. Không theo. 9. Thắng rồi. Thêm nè. Và nữa, hoàng thượng mấy hôm nay, ngày thì lên chiều, tối thì đánh bài, không ngủ không nghỉ. Tôi sắp bị giày vò đến cạn kiệt nè. Nương nương, người vẫn nên đi thị tẩm đi. Những ngày đánh bài này tôi thật sự không chịu nổi nữa. Nói là mỗi đêm thức khuya cùng ta đánh bài, thực ra là có ý muốn ở bên ta, dỗ ta vui. Người đàn ông này đối với ta là thật lòng. Đẹp trai như vậy, lại là bậc quân vương, trung tình nghiêm túc, cũng không có nhiều phi tần rắc rối, sinh chuyện, thấy ta gặp chuyện, còn đặc biệt xuất cung đích thân tìm ta về. Nếu hắn thật lòng thì hoàng cung này cũng không nhất thiết phải rời đi. Cái đầu nhỏ của nàng đang nghĩ gì vậy? Ta đang nghĩ, này là hoàng thượng, mỗi ngày cũng chẳng xử lý công việc, cứ chạy đến đây mê mẩn đánh bài, không lo việc chính sự. Gần đây, biên quan chiến sự bất ổn, trẫm thật sự cũng không ngủ được. Biên quan, có phải sắp có chiến tranh rồi không? Dịch bệnh của bá tánh vẫn chưa được giải quyết ổn thỏa. Nếu như quân tâm bất an, trận này ắt sẽ bại. Trẫm đã tính toán sẽ thân chinh. Những loại chuyện như thân chinh này ta mới chỉ đọc qua trong sách thôi. Cái gì? Nếu chàng đã quyết định đi rồi, thiếp cũng không thể ngăn cản chàng. Thiếp chỉ đang nghĩ làm thế nào để chàng bình an trở về. Dạo trước không nên vì tâm trạng bị ảnh hưởng mà lười biếng. Giá mà có thể chế tạo ra thuốc súng thì tốt rồi. Trẫm thân chinh đánh trận, cần gì nàng bảo vệ an nguy của trẫm. Yên tâm đi,
Trẫm thời niên thiếu đã ở trong quân doanh tôi luyện. Chỉ là một đám man di, tiểu quốc đến xâm phạm, không lấy được mạng của trẫm đâu. Tay chân vụng về, sau này làm sao quản lý hậu cung? Phải dựa vào thêu thùa mới quản lý được hậu cung sao? Vậy các người đi tìm thợ thêu đi. Con nói gì vậy? Ai ra vẫn chưa đứt đâu. Mẫu hậu, Tinh Dao, con phó thác cho người, để trẫm ở tiền tuyến, không còn lo lắng gì nữa. Thì ra ta quan tâm chàng hơn cả những gì ta tưởng tượng. Cho dù Tô Lâm Phong đã hứa hẹn rất nhiều lần chàng sẽ bình an trở về, ta vẫn cứ bồn chồn lo lắng như vậy. Bẩm báo Thái hậu, Bạch Lăng huyện dịch bệnh lan tràn, bá tánh bị kẹt trong thành, không có đường sống, thậm chí bắt đầu đổi con lấy thức ăn. Cái gì? Thái hậu, dịch bệnh ở Bạch Lăng huyện nếu cứ để mặc như vậy, đóng chặt cửa thành cũng là biện pháp vô ích. Để con đi. Tinh Dao, con. Hoàng thượng vì dân chúng mà thân chinh, bá tánh trong Bạch Lăng huyện cũng đang lâm nguy, con muốn cùng chàng bảo vệ dân chúng của chàng. Dừng tay. Mau cứu người. Dạ. Cứu người. Dạ. Chuyện gì vậy? Các ngươi là ai? Người đâu? Bắt cô ta lại cho ta. Quan huyện. Không sai, hoàng gia ở đây, kẻ nào dám động? Cứu chúng tôi với. Xin hãy cứu chúng tôi. Chúng tôi không muốn bị thiêu. Làm gì vậy? Tại sao lại lấy mạng họ? Con nhóc từ đâu tới? Dám mạo nhận là Khâm Sai, hoàng thân quốc thích, có máu mặt ở kinh thành, ta đều quen biết cả. Chỉ là một huyện quan. Người có thể quen biết ai? Biết Quốc công phủ không? Ta là bà con xa ba đời với Đức Quốc công. Đức Quốc công chính là ông ngoại của người gần đây đang nổi tiếng khắp thiên hạ. Sủng phi ở bên cạnh hoàng thượng. Huynh ta là quản gia của Quốc công phủ, sánh ngang với quan ngũ phẩm. Quốc công phủ. Thế nào? Sợ vỡ mật rồi. Lại đây. Trói bọn chúng lại cho ta. Hỗn xược, dám bất kính với hoàng hậu nương nương. Hoàng hậu. Hoàng hậu nương nương. Ta phục ý chỉ Thái hậu, đặc biệt đến cứu trị bách tính Bạch Lăng huyện. Đây là ngọc bội tùy thân của hoàng thượng. Thân phận của bổn cung còn cần phải giải thích với ngươi sao? Nói, tại sao lại thiêu người? Hoàng hậu nương nương, cầu xin hoàng hậu nương nương cứu chúng tôi. Hoàng hậu nương nương, hắn căn bản không biết trị bệnh dịch. Hắn chỉ cho những người mắc bệnh lại, đem người sống sờ sờ mà thiêu. Đúng vậy. Lũ tiện dân các ngươi dám nói bậy. Hoàng hậu nương nương, là thật. Ngoài thành đã chất đống trăm xác cháy đen rồi. Phải, hoàng hậu nương nương, cứu mạng. Đừng tưởng cầm miếng ngọc bội rách nát và thánh chỉ giả mạo là có thể lừa được bổn quan. Cũng chỉ có lũ tiện dân này mới tin lời ma quỷ của ngươi. Bạch Lăng huyện này xa kinh thành đến như vậy, đúng lúc bệnh dịch hoành hành, sao có thể phái hoàng hậu đến đây? Mạo nhận Khâm Sai đã là tội đáng chém, còn dám mạo nhận nương nương. Ta thấy nữ nhân ngươi là chán sống rồi. Người đâu? Bắt lấy cho ta. Ai dám lỗ mãng? Bái kiến Tể vương điện hạ. Tể vương. Hạ quan bái kiến vương gia. Vương gia, người đến thật đúng lúc. Nữ nhân này to gan lớn mật, dám mạo nhận hoàng hậu nương nương. To gan. Hỗn xược, gặp hoàng hậu nương nương lại dám không quỳ. Thần vốn muốn đến đất phong, đi ngang qua Bạch Lăng huyện này vào xem thử, không ngờ lại gặp được nương nương ở đây. Hạ quan tội khó dung thứ, hạ quan tham kiến hoàng hậu nương nương. Phái thêm người ra ngoài thành tìm kiếm di thể bách tính, an táng cho tử tế. Vâng. Cầm sắt, lấy đồ ta chuẩn bị ra. Những ai chưa mắc bệnh, hãy đeo miếng vải này vào trước. Trong miếng vải đều có gói thuốc ta khâu vào, đeo vào có thể ngăn chặn virus lây lan.
Hoàng thất vậy mà lại phái hoàng hậu nương nương đến nơi này, chính là muốn nói với mọi người, Trung Triều quốc nhất định sẽ nghĩ mọi cách cứu giúp mọi người. Mọi người phải nghe theo lời hoàng hậu nương nương, đừng trì hoãn thêm nữa. Bảo Nhi, con sao vậy? Đừng làm mẹ sợ. Bảo Nhi, con tỉnh lại đi. Bảo Nhi. Cầm sắt. Đây là... Bảo Nhi tỉnh rồi. Bảo Nhi của ta tỉnh rồi. Tỉnh rồi. Tạ ơn nương nương. Tạ ơn nương nương. Mọi người có thể tin ta rồi chứ? Tất cả cứ làm theo lời ta nói, ta sẽ cứu các ngươi. Thuốc đây. Nương nương một đêm không ngủ, mau đi nghỉ ngơi đi. Dân chúng như vậy, ta sao ngủ yên được? Những bá tánh ở biên quan phía nam này bị hạn hán tàn phá nặng nề. Cơn mưa đó đối với họ mà nói, chung quy chỉ là chữa ngọn không chữa gốc. Trời đất hoang vu, ôn dịch hoành hành, lại gặp phải quan lại không làm tròn trách nhiệm, chỉ cứu mạng họ thôi thì chưa đủ, phải để họ an ổn sinh sống. Ta không tin cái vị hoàng hậu kia thực sự có thể khống chế được trận ôn dịch này. Đã bệnh nhiều người như vậy rồi, trong cung còn phái người đến đây, ta thấy căn bản là không định để nàng sống mà trở về. Có thời gian nói xấu ta, chi bằng mau chóng ra ngoài làm chút việc thực tế. Nương nương. Cầm sắt. Đây là một vài loại lương thực có thể trồng ở đất khô cằn, hơn nữa tốc độ sinh trưởng cực nhanh. Ngươi dẫn theo vài người không bệnh đi trồng trọt. Cái này, ngươi lèm bèm cái gì? Hạng người phóng hỏa đã là tội đáng chém. Không muốn mất mạng thì mau đi đi. Dạ. Nhanh. Hoàng thượng, thưa ta sai người đem về, sao đến nay vẫn chưa có hồi âm? Trong cung thế nào rồi? Hoàng thượng, thần cũng là vừa mới biết được tin tức. Nương nương nàng ấy, nàng làm sao vậy? Nương nương trước khi rời cung đã dặn dò không được tiết lộ tin tức cho ngài, để ngài ở biên quan khỏi lo lắng. Hoàng thượng, nương nương biết tin ôn dịch ở Bạch Lăng huyện khó khống chế, nàng xin chiếu chỉ của Thái hậu tự mình đến Bạch Lăng huyện. Đến nay đã nửa tháng rồi. Cái gì? Bệnh nhân tiếp theo, qua đây. Khá hơn nhiều rồi, quay về uống thêm 2 thang thuốc nữa là khỏi. Dạ nương nương. Người tiếp theo. Hết sốt rồi. Con ta vậy mà thật sự hết sốt rồi. Khá hơn nhiều rồi, nhưng mà mấy ngày nay sẽ có triệu chứng giống như cảm phong hàn, ví dụ như ho sổ mũi gì đó. Quay về uống thêm vài thang thuốc nữa là khỏi. Nương nương thật sự là thần nhân. Tạ ơn nương nương. Tạ ơn nương nương. Mau đứng dậy. Mau đứng dậy. Nương nương, không sao chứ? Không sao. Ta cũng giống như các ngươi, đã uống thuốc phòng ngừa rồi. Nhưng mà là mấy ngày nay không ngủ ngon. Về nghỉ ngơi một chút là được rồi. Ngươi xem hạn hán đến mức này rồi, cái này có được không? Thật sự có thể trồng ra được sao? Đất đai hạn hán đến mức này rồi, thần thấy không thể nào. Nương nương, chúng ta đến Bạch Lăng huyện nửa tháng rồi, mảnh đất này thật sự có thể mọc ra cây cối sao? Được rồi, nảy mầm rồi. Thật sự nảy mầm rồi. Không ngờ thật sự nảy mầm rồi. Thật sự nảy mầm rồi. Không ngờ thật sự có thể trồng được. Hoàng hậu nương nương, ân đức của người đối với Bạch Lăng huyện, chúng thần đời đời kiếp kiếp không quên. Hoàng hậu nương nương, đại ân đại đức của người với Bạch Lăng huyện chúng tôi đời đời kiếp kiếp không quên. Mọi người không cần quỳ ta. Trung Triều quốc xưa này luôn lấy phúc của bách tính làm trọng. Tất cả những điều này đều là điều ta nên làm. Mong mọi người có thể tận dụng tốt những hạt giống này, liên tiếp được mùa. Mong mọi người sau này đều có thể ăn no. Cảm ơn hoàng hậu nương nương. Làm bộ làm tịch, chẳng phải chỉ là một phi tần bị hoàng thượng đuổi đến vùng đất dịch bệnh chờ mất mạng thôi sao? Thật sự tưởng mình là cái thá gì? Nương nương, hoàng hậu nương nương. Trẫm đến muộn rồi, để nàng chịu khổ rồi. Chàng, sao chàng lại đến đây? Đã thắng trận rồi sao?
Tinh dao. Tinh dao. Hoàng thượng. Hậu cung của trẫm trước giờ chưa có phi tần nào phải chờ mất mạng, và ta chỉ có một chính thất duy nhất, đó chính là nàng ấy, cháu gái ngoại của Đức Quốc ông, Thẩm Tinh Giao. Lôi xuống. Vâng. Hoàng thượng. Hoàng thượng. Tỉnh rồi. Lại đây. Mau uống thuốc đi. Đây là... Chàng đưa ta đến doanh trại biên quan rồi sao? Đúng vậy. Chàng ở biên quan đánh trận cũng không biết cạo râu sao? Râu ria rõ ràng như vậy. Sao vậy? Trẫm làm nàng trướng mắt sao? Không đến mức đó. Đẹp trai vẫn là đẹp trai, chỉ là so với trước đây càng men hơn, nam tính hơn rồi. Lần sau không có sự cho phép của trẫm, không được tự ý đi mạo hiểm nữa. May mà lần này chỉ là quá mệt mỏi, ngủ thêm vài ngày là ổn. Nhỡ đâu nàng nhiễm dịch bệnh, ngủ rồi không dậy nữa. Nàng bảo trẫm phải làm sao? Làm sao là làm sao? Cho phép chàng ở biên quan liều mạng, lại không cho ta giúp sức chàng cứu trợ bá tánh sao? Những lời nàng nói thật sự là lời hoàng hậu nên nói. Ai thèm làm hoàng hậu chứ? Ta làm vậy là vì tiền thưởng của thái hậu. Tam hoàng thúc, đánh một trận. Hoàng thượng nếu tức giận có thể nói thẳng, chưa có bắt nạt một bệnh nhân như ta, vừa mới giải độc xong. Trẫm thấy người hiện tại hồi phục rất tốt, nhưng cũng không chịu nổi một hoàng thượng vừa ghen tuông vừa giận dữ đâu. Tại sao ngươi lại ở Bạch Lăng huyện? Thần lần này đến đây là muốn hóa giải hiểu lầm. Giải dược mà nương nương bào chế cho thần rất hiệu quả. Thần vốn định về đất Phong tĩnh dưỡng. Trên đường trở về, thần đi ngang qua vùng đất dịch bệnh này, gặp được nương nương bị bọn quan lại bất lương bắt nạt, nên mới ra tay giúp đỡ. Còn tại sao bây giờ thần chỉ gọi nàng là nương nương? Bởi vì hiện tại nàng là Thẩm Tinh Giao của ngươi, chứ không phải Giao Nhi của thần. Ý ngươi là sao? Theo thần được biết, Giao Nhi trước khi thành hôn bị va đầu, từ đó thân thể rất yếu ớt, làm sao chịu nổi những ngày tháng trong lãnh cung cầm sắt từng vì Giao Nhi bệnh nặng sắp mất mạng mà đi cầu cứu thái giám trong cung. Kết quả không một ai giúp đỡ. Nhưng từ đó về sau, Giao Nhi bỗng nhiên khỏe mạnh như thường, cả tính cách cũng có chút thay đổi. Phải nói là giống như biến thành một người khác vậy. Thần cũng không muốn tin, cho đến khi ở Bạch Lăng huyện chứng kiến nương nương cứu giúp người khác, thần không thể không thừa nhận nàng đã không còn là nữ nhi của Thẩm gia nữa rồi. Tại sao ngươi lại? Chắc chắn là không phải nàng. Một nữ nhân thà tự kết liễu cũng không muốn thành hôn. Sao nàng lại vì hoàng thượng mà đến tận vùng đất dịch bệnh để cứu con dân của người? Nàng đã có thể toàn tâm toàn ý yêu hoàng thượng thì tuyệt đối không phải người thần yêu. Vậy Thẩm thị, thừa tướng phủ gặp nạn chính là do Trấn Quốc đại tướng quân tranh giành quyền lực gây ra. Thần nguyện phối hợp với hoàng thượng điều tra chứng cứ, cho Tần Quốc Đống một kết cục. Còn về Giao Nhi, là hạnh phúc của cả đời thần, cũng là tiếc nuối cả đời của thần. Sự ra đi của nàng có lẽ là do quá thất vọng với thế gian này. Kể cả thần lúc đó đang trấn giữ biên cương, không thể kịp thời về kinh. Kính xin hoàng thượng, khi Giao Nhi nhập cung, cây cổ cầm nàng mang theo làm của hồi môn, xin hãy trả lại cho thần. Được, trẫm chuẩn tấu.
Muốn rời khỏi hoàng cung đến vậy sao? Tô Lâm Phong, nếu ta nói ta thật sự muốn đi, chàng sẽ thế nào? Còn có thể thế nào nữa? Nếu nàng thật sự muốn tự do, trẫm sao có thể mãi mãi giam cầm nàng được. Ta hỏi chàng sẽ thế nào? Trẫm chắc chắn sẽ lại thân chinh vài năm nữa, canh giữ từng tấc đất biên cương của Trung Chiêu Quốc. Như vậy mới có thể đảm bảo dù nàng có chạy đến nơi nào cũng đều được bình an. Vậy nếu ta nói ta không đi nữa, ở lại cùng chàng bảo vệ Giang Sơn gấm vóc của Trung Chiêu Quốc, chàng sẽ làm sao?